Chào các bạn, lâu lắm rồi không gặp. Hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn cái nhà mới của mình nhé. Năm trước ấy thì mình chuyển đến Lâm Đồng gần Đà Lạt. Và kể từ đó là mình sống ở cái nhà này. Thì hôm nay mình sẽ đưa mọi người đi tham quan cái nhà của mình nhé. Bắt đầu nhé. Đầu tiên ấy là phòng ngủ của mình. Cái phòng ngủ này nó nhỏ hơn cái phòng ngủ ở Hội An một chút, nhưng mà mình cũng không cần phòng ngủ lớn mà, đúng không? Ở đây là cái giường, đúng không? Và cái giường này thì có cái chăn. Đây là cái chăn. Cái chăn này ở đây ý, cái chăn ở đây thì nó dày hơn. Tại vì ở Đà Lạt ấy, ở gần chỗ mình là gần Đà Lạt ấy, thì thời tiết ở đây một ngày nó giống như kiểu 4 mùa. Buổi đêm với buổi sáng thì nó hơi lạnh lạnh. Cái mùa này là khoảng 15-16 độ C. Buổi đêm với buổi sáng đôi khi là nó 9 độ hay 10 độ. Đó, còn buổi trưa, bây giờ là đang buổi trưa ấy, thì mọi người có thể nhìn thấy buổi trưa là nó rất là nắng. Buổi trưa thì khoảng 25-26 độ. Đó, quay lại cái phòng của mình nhé. Bình thường ấy, mình để cái chăn như thế này bởi vì đôi khi là sẽ có một số bạn mèo nằm trốn ở trong này. Đây, có ai không? Không có ai. Nhưng mà đấy thì mình hay để cái chăn như thế này có một cái chỗ giống như kiểu một cái hố ấy, một cái chỗ để cho bọn mèo nó nằm nó chơi ở đấy. Đấy. Thì đây là cái giường này, kia là tủ nhá, tủ quần áo. Rồi, trong phòng này thì nó có một cái cửa sổ nhỏ thôi. Mọi người có thể thấy cái cửa sổ này nó hơi nhỏ bởi vì mình có hỏi chủ nhà cũ ấy. Pika. Đấy, hai con mèo đánh nhau. Pika. Thì đó, mấy con mèo của mình nó thích nằm ngủ ở cái phòng ngủ của mình lắm. Nằm chơi rồi nằm ngủ đấy. Đó. Thì có một em mèo đang nằm ngủ ở đây. Quay lại, mình đang muốn nói về cái cửa sổ. Mình có hỏi chủ nhà là vì sao cái cửa sổ này nó nhỏ. Thì họ nói là cái phòng nó nhỏ thì họ làm cửa sổ nhỏ. Thật ra ngày trước ấy thì mình làm việc ở trong phòng ngủ. Nhưng mà bởi vì cái phòng này thì nó nhỏ và nó cũng hơi tối. Cái cửa sổ này làm nó hơi tối, nên mình không làm việc ở trong cái phòng này được. Và phòng này cũng không có đủ chỗ để mình để cái bàn ấy. Thế nên là mình chỉ ngủ ở đây thôi, với mấy đứa mèo là ngủ ở đây. Bây giờ để mình chỉ cho mọi người cái view ở ngoài nhé. Đó, cái view ở ngoài cửa sổ của mình là nó như thế này. Kia là cái vườn. Đó, đằng kia cũng là vườn. Ngoài xa ngoài kia ấy, nó là đường, nó gọi là đường quốc lộ. Thì thỉnh thoảng buổi sáng là nó hơi ồn ào một chút, nhưng mà cũng không sao. Đó, thì nó cũng khá là yên tĩnh. Đó. Còn đằng kia ấy, chỗ kia kìa, chỗ này thì nó là một cái mương. Cái mương là cái chỗ mà người ta làm để nó có nước ấy. Thì mình chỉ biết là cái nước ở đấy là nước từ trên Đà Lạt, nó chảy về thôi, để cho người ta ví dụ như là trồng trọt hay là gì đấy. Và mọi người có nhớ cái hồi trước mình làm video về cái nhà ở Hội An ấy, mình có nói là cái võng mèo này mình mua mà không đứa nào nằm, đúng không? Bây giờ thì có mấy con mèo nó cũng nằm ngủ ở đây rồi. Đó, mình nghĩ là mình để nó ở gần cái giường của mình thì bọn nó thích hơn. Rồi, thế bây giờ mình đi tiếp nhá. Ở bên đó thì nó là phòng thờ. Thì mình không bây giờ mình không vào. Mình nghĩ là chắc cũng không cần chỉ cho mọi người đâu. Phòng thờ thì thường là có ban thờ thôi. Đó, thỉnh thoảng là mình sẽ ngồi đọc kinh ở đó. Có mấy con mèo là nó cũng thích ngồi ở đó. Rồi con chó này. Đôi khi buổi sáng ấy thì mình mở cái cửa sổ ban công để cho chó mèo nó ra ngoài tắm nắng. Tiếp theo để mình chỉ cho mọi người cái ban công của mình nhé. Đó, thật ra ở cái nhà này thì mình rất là thích cái ban công này. Cái ban công này nó rất là rộng.
Cái view của nó cũng khá là đẹp ấy. Để mình chỉ cho mọi người nhìn nhá. Đó. Ở đây thì mình có thể nhìn xuống là cái vườn nhà mình này. Cái sân thì đúng hơn. Đó, đằng kia thì nó là cái chỗ viện dưỡng lão của thầy ở chùa, thầy xây lên cho mọi người đến đó, cho các cụ già mà kiểu không có ai nuôi ấy thì đến đó. Hình như kia là nhà hàng xóm của mình mà. Kia có phải là con mèo nhà mình không nhỉ? Có lẽ là con mèo nhà mình. Nó mới chạy đi chơi ở bên nhà hàng xóm. Ba to. Bây giờ thì ánh sáng nó không đẹp lắm nên mọi người nhìn hơi khó. Nhưng mà mọi người có thể nhìn ở xa xa ấy. Nó là núi kìa. Đó. Ở cái ban công này thì view ra núi. Cái núi này họ gọi là núi voi vì nhìn nó giống như kiểu con voi ấy. Đó, đấy là cái view từ ban công nhá. Ngoài ra ấy, ở cái nhà này này, mọi người có thể nhìn thấy mấy cái mái kia không? Bình thường ấy, ở mỗi cái cửa sổ ấy là họ sẽ làm một cái mái như thế. Đó, họ làm cái mái như thế để cho mưa nó không vào nhà. Cái nước mưa nó không hắt vào nhà ấy. Thế nên là đôi khi nhá, rất nhiều lần mình thấy là có mấy con chim. Con chim là nó hay làm tổ ở trong mấy cái mái đó. Bây giờ thì mọi người không thấy thôi. Nhưng mà đến buổi chiều ấy thì sẽ thấy là có rất nhiều con chim nó về ở trên cái mái nhà đấy. Rồi, thế mình đi tiếp nhé. Cái nhà này thì nó có hành lang khá là dài. Đó, mấy cái cửa sổ này này. Mình thích cái nhà này bởi vì họ có nhiều cái cửa sổ ấy. Mấy cái cửa sổ thì nó cũng to ấy. Thế nên là nếu mà mình muốn có nhiều sáng thì có thể có nhiều sáng. Đó. Còn đây là phòng ngủ của chồng mình. Ui, sao mà bừa bộn thế? Đây là phòng ngủ của chồng mình. Chồng mình nói là bởi vì có con mèo nó đang nằm ngủ ở đây, thế nên là chồng mình không muốn đuổi nó đi. Thì chồng mình không dọn dẹp cái giường đấy nên nhìn nó bừa bộn như thế này này. Ở cái phòng ngủ này thì mình thấy là nó thoáng. Có vẻ thoáng mà rộng hơn cái phòng của mình một chút, đúng không? Đó. Ở đây là nó cũng có cái cửa sổ nhỏ nhỏ này. Đó. Cái này nó cũng view ra cái vườn của người ta thôi. Mà cái phòng này thì nó có một chút view nhìn ra cái núi ở đằng kia. Nói chung là ở nhà này thì mình nghĩ là hầu hết ở hai phía đều có thể nhìn ra núi. Có lẽ mọi người cũng thắc mắc là vì sao vợ chồng mình thì có 2 phòng ngủ, đúng không? Thật ra ấy thì chồng mình kiểu bị hen ấy, thế nên là chồng mình không thể mà nằm ngủ với nhiều mèo được. Đấy, còn mấy con mèo của mình thì có nhiều con mèo là nó rất là thích ngủ với mình. Nếu mà mình mà không ngủ với nó thì nó cào cửa, nó meo meo, nó đòi vào. Thì thế nên là mình thường thích ngủ với mèo hơn. Tại vì khi mà mình ngủ với mèo ấy, mình nghĩ là tại vì buổi đêm ấy thì nó hay rừ ấy, thế nên là nó làm cho mình dễ ngủ. Đó, thì với cả bình thường buổi sáng ấy mình hay dậy sớm, có lúc mình dậy khoảng 4 giờ. Còn chồng mình thì dậy muộn. Mình thì đi ngủ muộn và dậy sớm. Còn chồng mình thì ngủ sớm hơn và dậy muộn hơn. Vì thế nên thường ấy thì vợ chồng mình ngủ riêng để đỡ phiền. Đó, vậy thôi. Rồi, thế bây giờ mình đi tiếp nhé. Mà mình quên nói với mọi người, làm thế nào để biết là một người rất nghiện board games. Đó là ở trong phòng ngủ của họ, bạn cũng có thể nhìn thấy board games. Đây, chồng mình có mấy cái board games này. Đó, tại vì chồng mình sợ là để ở ngoài thì mèo sẽ phá. Vì thế nên là phải mang vào trong phòng ngủ, phải ngắm board games trước khi đi ngủ thì mới ngủ ngon được. Đấy là cái lý do của chồng mình. Rồi, thế tiếp theo, đúng rồi, mình cũng muốn chỉ cho mọi người ấy, là mọi người có thể nhìn thấy nó có một cái cửa sổ nhỏ như thế kia. Để mình mở ra, để gió đi vào nhiều hơn. Tại vì bình thường ấy,
Nếu mà mình muốn nhốt mèo đúng không, là mình sẽ đóng cái cửa này. Đó, thì mèo không vào được. Nhưng mà mình vẫn có cái cửa sổ ở trên, thì nó vẫn thoáng. Thoáng là giống như kiểu là có nhiều không khí vào. Thì mấy cái cửa sổ ở đây ý, cửa sổ nào là cũng có một cái cửa sổ nhỏ như thế cho nó thoáng. Cái này thì chắc mọi người không nhìn thấy đâu. Thôi mình đi tiếp nhá. Rồi tiếp theo, mọi người có thể thấy nó có một cái chỗ khá là rộng. Nó giống như kiểu hành lang mà mình nghĩ là nó rộng hơn hành lang một chút. Thật ra nếu mà mình mà thuê được lâu dài ý, thì mình cũng muốn bỏ một số mấy cái ghế ở đây để thỉnh thoảng ngồi chơi ý. Vì ở đây mình cũng có một cái cửa sổ này. Đấy, cái cửa sổ này nó cũng view ra ngoài, nó cũng view lên núi rồi nhìn nó cũng kiểu hay hay. Đấy. Nhưng mà bởi vì khi mà mình thuê cái nhà này thì mình chỉ ký hợp đồng 1 năm thôi. Chủ nhà chỉ muốn ký 1 năm thôi. Lúc đầu thì mình không hiểu lắm, nhưng mà về sau ấy, khoảng 3 tháng sau khi mà mình thuê nhà ấy, thì chủ nhà họ nói là họ muốn bán nhà. Có nghĩa là họ mua cái nhà này để họ bán ấy. Thế nên là nếu mà có người hỏi ấy, thì là họ sẽ bán. Đấy, thì vì thế nên nói chung vì thế nên mình nghĩ là vì thế nên mình cũng không muốn mua quá nhiều đồ. Tất nhiên là ai cũng muốn ổn định mà. Nhưng mà khi mà người ta nói vậy thì mình cũng khó cảm thấy giống như kiểu là đây là một cái nhà mà mình sẽ ở lâu dài, đúng không? Vì mình biết là một lúc nào đó mà ai đó muốn mua nhà này, ai đó có thể mua nhà này thì người chủ nhà người ta sẽ bán. Vì thế nên là mình cứ nghĩ đơn giản là thôi, cái nhà để ở thôi mà. Đó. Rồi thì tiếp theo nhá, bây giờ mình sẽ chỉ cho mọi người vào một cái phòng. Cái phòng này là cái phòng làm việc của chồng mình. Đó, thì thật ra ấy, ngày trước cái phòng này nó là một cái cái gì đấy? À, đang làm việc hả? Anh làm việc thế này hả? Working, we see schedule, meetings, everything, very busy. Tại vì cái phòng này nó là cái phòng làm việc của chồng mình. Đó, thì bình thường ấy là chồng mình quay video ở đây này. Xong rồi có mấy cái miếng này này. Mấy cái miếng này nó gọi là mấy cái miếng vải để cách âm ấy. Để cho khi mình quay video thì cái tiếng nó không bị vang. Tiếng nó không bị kiểu vang là kiểu echo ấy. Đấy. Đó, thì ở đây thì ngày trước ấy họ làm cái phòng ngủ ở đây. Mình cũng không biết là phòng ngủ như thế nào vì nó quá là nhỏ. Đó. Và phòng này thì nhỏ hơn phòng ngủ, nên cái cửa sổ là nó cũng nhỏ hơn nữa. Để mình xem cái phòng này nó có view gì không nhá. Phòng này thì cũng có view một chút lên cái núi kia. Đó. Rồi thì thôi. What? Ok, rồi tiếp theo tụi mình sẽ đi ra ngoài để cho chồng mình làm việc. Ở trên tầng 2 này thì nó có 4 phòng ngủ. Họ nói là 4 phòng ngủ, nhưng mà mọi người thấy đấy, cái phòng ngủ nhỏ kia kìa, nó rất là nhỏ. Nhưng họ cũng gọi là phòng ngủ thì ok. 4 phòng ngủ. Thì phòng ngủ của mình, của chồng mình và phòng làm việc của chồng mình. Thật ra ấy, ngày trước ấy thì mình định lấy cái phòng này là phòng làm việc của mình. Nhưng mà bởi vì mình thấy khi mà chồng mình làm việc ấy, chồng mình nói rất là to lắm mọi người ạ. Vì thế nên mình nghĩ nếu mà mình làm việc ở đây, mình có lớp ở đây và chồng mình có lớp ở bên kia, thì chắc chắn không thể nào mà mình có gọi là gì, thoải mái hay là yên tĩnh để mà suy nghĩ được. Đó, thì vì thế nên cái phòng này ngày trước thì mình nghĩ là mình sẽ làm phòng cho mèo chơi ấy. Nhưng mà ngày trước mình mua cái võng cho mèo thì mèo nó không chơi, đúng không? Nhưng bây giờ nó chơi rồi. Và cái phòng này mình muốn làm để cho mèo chơi, nhưng mà mèo không chơi. Thì tóm lại là cái phòng này mình hay gọi là phòng mèo, nhưng không có con mèo nào nó ở đây chơi cả. Thỉnh thoảng nó đi vào
ngửi mấy đồ thôi. Đó, rồi nó đi ra. Thì mọi người có thể thấy nó hơi lộn xộn một chút. Mình hay bỏ mấy cái đồ linh tinh lặt vặt ở đây. Đó, thế thôi. Đó. Rồi, thế bây giờ để mình đưa mọi người đi xem nốt 2 cái cuối cùng của cái tầng này. Đó là cái phòng tắm. Phòng tắm với nhà vệ sinh. Cái nhà này thì mình thấy nó hơi đặc biệt một chút ấy, là bởi vì họ xây riêng phòng tắm và phòng vệ sinh nhá. Cái phòng tắm ấy thì nó riêng ra như thế này. Đợi mình một chút. Cái phòng tắm thì nó đơn giản như thế này thôi. Kia là cái vòi sen. Đó là cái vòi sen. Ở đây ấy thì mọi người không dùng cái bình nóng lạnh. Bình nóng lạnh là một cái bình để mình làm cho nước nóng để mình tắm. Mà ở đây ấy, mọi người dùng cái bình nước nóng năng lượng mặt trời. Có nghĩa là nếu mà cái ngày nào mà nó nắng, nó rất là nắng, thì cái bình đó nó sẽ có nhiều nước nóng, nó sẽ làm nhiều nước nóng. Còn nếu mà ngày nào mưa thì sẽ có rất ít nước, rất ít nước nóng. Đó, thế nên là nếu mà mình muốn tắm ấy thì mình phải tắm kiểu trước 5 giờ chiều ấy, vì sau 5 giờ chiều thì thường là nước nó lạnh hơn rồi. Đó. Đó, vậy thế tiếp theo nhá, cái cuối cùng cũng không có gì đặc biệt đâu, nó chỉ là cái phòng vệ sinh thôi. Đây thì cái phòng vệ sinh nó như thế này. Đó, thì nó có cái bồn vệ sinh và cái để rửa tay, vậy thôi. Đó, thì mình thấy nó cũng có một cái hay là họ chia cái phòng tắm và phòng vệ sinh riêng ra. Đó, thì ví dụ như ai muốn làm gì thì làm. Đó. Rồi, tiếp theo nhá. Mình cũng muốn chỉ cho mọi người là ở cái khu này này, cái chỗ này này, nó là trước phòng tắm và phòng vệ sinh ấy. Nó cũng rất là rộng và nó có một cái cửa sổ. Đó, cái cửa sổ này thì nó cũng, thì mình thấy nó cũng đẹp đấy. Cái cửa sổ này mọi người có thể nhìn thấy không? Đấy, thì cái cửa sổ này cũng có thể nhìn ra hướng núi. Mình thấy cái nhà này ấy, có vị trí khá là hay. Tại vì hầu hết ở cái cửa sổ nào mình cũng có thể nhìn ra núi được. Ít ra là có một tí xanh để cho mình thoải mái hơn, đúng không? Rồi, còn cái cửa sổ này chỉ là nhìn ra nhà hàng xóm thôi. Rồi, thế tiếp theo nhá, bây giờ mình đi xuống tầng nhá. Đi xuống tầng 1. Mình sẽ chỉ cho mọi người cái phòng khách. Đây là cái cầu thang này, cầu thang gỗ nhá. Mọi người có thể thấy ở đây là mình có một cái cửa sổ nhỏ ở chỗ cầu thang. Bọn mèo của mình nó thích lắm. Bình thường là bọn nó hay nhảy lên đây nằm tắm nắng buổi sáng. Đó, tại vì nhiều lúc buổi sáng ấy có nhiều chim ấy, là mình nhốt mèo, mình không cho nó ra ngoài mà. Đó, thì bọn nó sẽ nằm chơi, nằm sưởi nắng, tắm nắng ở đây. Đó. Đấy, cái này thì cũng view ra vườn thôi. Còn đây là phòng khách. Phòng khách này mọi người có thể thấy nó rất là rộng, đúng không? Rất là rộng. Giống mình nói ấy, là nhà này nó có rất là nhiều cửa sổ. Đó, một cửa sổ. Thật ra một cửa sổ, hai cửa sổ. Rồi 3 cửa sổ, 4 cửa sổ. Đó, riêng phòng khách là có khoảng 4 cửa sổ, 3-4 cửa sổ và 2 cửa chính ấy. Thế nên là ở đây buổi sáng này, buổi trưa, buổi chiều này thì nó có nhiều nắng thì nó cũng đẹp lắm. Đó. Quan trọng nhất mình muốn chỉ cho mọi người, có 2 cái quan trọng. Đó là cái chỗ kia là cái kệ mà họ có, xong rồi mình không biết làm gì thì mình bỏ mấy cái board games lên đấy thôi. Nhìn nó hơi rối mắt một chút, đúng không? Mà thôi không sao, mình thấy nó đẹp là được. Đó, rồi có cái này nữa. Đó. Mình quên không nói chuyện về cái sofa này. Cái sofa này này, mình không biết có được gọi là sofa không. Ở Việt Nam ấy thì mọi người gọi nó là sofa đơn, bởi vì nó giống như kiểu sofa cho một người ngồi ấy. Đó, thì tại vì khi mà mình vào cái nhà này này, họ không có sofa. Họ chỉ có một cái bộ bàn ghế kiểu Việt Nam mà kiểu
rất là đại gia là kiểu nhà giàu ấy. Cái bộ bàn ghế đấy 200 triệu. Xong rồi mình nói mình không thể để bộ bàn ghế đấy ở đây, tại vì mèo nó sẽ cào cào rồi. Mình không có tiền để mà đền 200 triệu. 200 triệu là khoảng bao nhiêu nhỉ? Chắc là khoảng 8.000 đô la Mỹ. Đó. Với cả mình nghĩ là mình cũng không thích kiểu bàn ghế gỗ lắm. Thì thế nên mình quyết định là mua 2 cái sofa nhỏ. Vì mình không biết là mình phải chuyển nhà đi khi nào, đúng không? Nên mình mua mấy cái đồ nhỏ nhỏ thôi để chuyển nhà cho nó dễ. Đó. Còn đây là một cái mà mình rất muốn khoe với mọi người. Đợi mình một chút nhé. Đây. Thật ra mà nói, khi mà mình bảo chủ nhà bỏ cái bộ bàn ghế 200 triệu đi ấy, để mình bỏ cái bàn ghế của mình là cái bộ bàn và cái ghế tái chế này, thì mình nghĩ là nếu mà người ta nhìn thấy thì có lẽ là người ta cũng sẽ nghĩ giống như kiểu mình khùng điên ấy. Vì sao mình bỏ cái bộ bàn ghế 200 triệu đi, mình không muốn dùng mà mình dùng mấy cái bộ bàn ghế kiểu tái chế chắp vá như thế này. Chắp vá là kiểu thế này này. Cái bộ bàn ghế chắp vá nhưng mà rất là đặc biệt của mình. Chắp vá có nghĩa là như thế này này. Đây là chắp vá, tại vì nó là những cái miếng nhỏ ấy thì mình nói là chắp vá. Nhiều cái miếng nhỏ ấy nó làm thành một cái đồ hay là một cái miếng lớn thì mình nói là chắp vá. Đó. Cái bàn này nhá, thì ở đây là có chạm này, chạm khắc này. Cái này là chạm khắc bằng tay nhá. Thật ra ấy, cái này ấy, nó chính là cái bàn mà mình đặt của anh Kiệt. Anh Kiệt chị Giang là chủ của cà phê An Nhàn mà ngày trước ở Hội An mình thường tới đó chơi ấy. Đó, thì cái này anh ấy làm đặc biệt cho mình. Thì anh ấy nói với cái bạn nhân viên làm của anh ấy, thì anh ấy khắc. Mình không biết là anh ấy khắc như thế nào đâu. Khi mà mình về nhà này rồi, mình bỏ bàn ra thì mình mới nhìn thấy 2 con thằn lằn. Xong rồi nhìn thấy 2 con rùa. Rồi mấy cái này. Mấy cái họa tiết này là mấy họa tiết mà mình thích như ở An Nhàn. Còn mình không hiểu 2 cái con này. Đó, thì mình chỉ nghĩ là anh ấy thấy nó đẹp thì anh ấy làm thôi. Nhưng mà xong rồi có lẽ một khoảng thời gian sau, khi mà mình ngồi chơi board game ở đây này, xong rồi mình mới thấy là 2 cái con thằn lằn này, hình như 2 cái con thằn lằn này nó cắn đuôi nhau. Xong mình mới bảo chứ, sao lạ thế? Sao mà giống bọn mình thế? Bọn mình có nghĩa là mình với chồng mình, thì mình thấy là 2 con thằn lằn này nó cắn đuôi nhau. Thì xong lại thấy 2 con rùa chụm mỏ. Đấy, 2 con rùa chụm mỏ với nhau. Đó, thì mình mới nhắn tin hỏi anh Kiệt. Đó, thì anh ấy nói là tại vì anh ấy thật ra làm cái này là tại vì theo cái có thể nói là gì, theo ý tưởng của anh ấy, là anh ấy thấy 2 vợ chồng mình là đôi khi mà kiểu chơi board game với nhau thì kiểu rất là giống như kiểu là cạnh tranh ấy. Đó, thì giống như 2 con thằn lằn cắn đuôi nhau này. Rồi 2 con rùa là giống như kiểu rùa là tượng trưng cho kiểu sống lâu ấy. Đó, thì anh ấy muốn có một cái ý nghĩa là 2 con rùa hôn nhau, có nghĩa là kiểu vợ chồng sống lâu rồi kiểu yêu thương nhau. Đó, thì rất là ý nghĩa, đúng không? Rồi, thế tiếp theo nhá, mình sẽ chỉ cho mọi người cái vườn của mình. Đó, mình nghĩ là khi mà quên, còn một cái nữa mà mình muốn chỉ cho mọi người, đợi mình một chút nhá. Đây là cái phòng ngủ của bố mẹ mình. Phòng ngủ của bố mẹ mình thì cũng không có nhiều cái gì để mà quay nên thôi mình không quay. Nói đến đây thì mọi người hơi ngạc nhiên, đúng không? Thật ra một trong những lý do mà mình chuyển vào Đà Lạt ấy, gần Đà Lạt ấy, là bởi vì mình cũng muốn ở gần bố mẹ mình hơn. Bố mẹ mình thì vào Lâm Đồng khoảng có lẽ là 1 năm trước khi mà mình chuyển vào đây. Rồi mình nghe thấy bố mẹ mình nói chuyện là ở đây thời tiết rất là tốt này. Xong rồi đấy thì mình cũng suy nghĩ một chút. Tại vì lý do ngày trước mà mình ở Hội An ấy là mình nghĩ là ở đó là nó có thú y tốt mà. Thú y kiểu thú y quốc tế, thú y nước ngoài ấy.
Nhưng xong rồi cũng có mấy chuyện xảy ra ấy, thì mình cũng nghĩ là thú y mà mình nghĩ là tốt thì thật ra nó cũng bình thường thôi. Đấy, thì thế nên mình cố gắng mình cho bọn nó kiểu ăn uống khỏe mạnh ấy, xong rồi không phải phụ thuộc vào thú y nữa. Thì đó cũng là lý do mà kiểu giúp mình, giống như kiểu cái động lực để giúp mình chuyển nhà đến Đà Lạt ấy. Đó, còn đây là cái phòng bếp. Chồng mình mới bỏ mấy cái ghế này lên để cho cái con robot. Đó, cái con robot nó đang đi lau nhà đấy. Rồi, con robot đấy cũng là quà của bố chồng mình. Đó, thì ở đây là có cái bếp của mình thì nó hơi bừa bộn một chút. Cũng khó giữ bếp gọn gàng lắm mọi người ạ. Tại vì nhiều đồ mà nhiều người rồi, với cả mình cứ làm nó gọn gàng rồi mình lại phải nấu nướng các thứ thì thôi, tóm lại là đó, đây là cái bếp nhá. Đó, rồi. Thế tiếp theo, ở tầng 1 này thì nó cũng có một phòng tắm này với một phòng vệ sinh này. Đó. Rồi đây là cái máy giặt. Đấy. Ở trong này mình có một cái phòng nhỏ nữa. Thật ra mà nói cái phòng này nó cũng không nhỏ đâu mọi người ạ. Cái phòng này mình gọi là kho. Kho thì mình hay để mấy đồ mà mình không cần dùng ấy. Ở đây thì cũng có chỗ để rửa bát này. Bình thường là mình cho mèo ăn ở đây. Xong rồi đây, mấy cái đồ của mèo đây. Đó, thì cho mèo ăn ở đây, xong rồi rửa bát ở đây. Đó. Đấy, thì đây là cái kho. Rồi, tiếp theo mình muốn chỉ cho mọi người cái vườn hay là cái sân ở nhà này. Mình nghĩ là khi mà bố mẹ mình có bạn đến chơi ấy, thì họ rất là thích khoe cái vườn. Là vì bố mẹ mình là dành rất là nhiều thời gian để trồng. Nhà mình thì kiểu nói thật với mọi người ấy, là khi mà mình nhỏ ấy thì bố mẹ mình kiểu kinh doanh nó cũng gọi là bán hàng, bán mấy cái đồ ăn lặt vặt thôi, thì nó cũng không có nhiều tiền đâu. Thế nên là cái suy nghĩ của mình thì nó kiểu thực tế lắm. Làm cái gì thì làm, thì mình cũng muốn kiểu trồng cái gì là mình phải ăn được. Còn mình không quan trọng là hoa đẹp hay là không đẹp hay là gì đấy. Rồi, thế để mình chỉ cho mọi người nhé. Đây là cái vườn. Cái chỗ này là cái chỗ mà bố mẹ mình. Cái chỗ này là chỗ mà bố mẹ mình trồng dâu tây ấy. Đây. Mọi người có thể nhìn thấy là nó có mấy quả dâu tây này rồi. Đó. Quả này bây giờ nó trắng, mà ngày mai thì chắc là nó sẽ đỏ. Ngày mai chắc ăn được rồi. Đấy, bây giờ có mấy quả dâu tây này. Dâu tây này thì ngọt mà thơm lắm. Tại vì nhà mình trồng thì cũng không có phân bón, hay là không có phân bón, rồi không có mấy cái đồ thuốc ấy. Thế nên là nó tự nhiên thôi. Đây mình có cái cây này. Mình rất là thích cái dâu này nhá. Nhưng mà mình không biết cái dâu này nó gọi là dâu gì. Nó không giống cái dâu tằm của Việt Nam đâu. Khi mà nó chín ý, thì nó sẽ đen. Đây, đợi mình một chút nhá. Đấy, nó như thế này này. Ui, thế này. Đây này, đó. Cái dâu này mình không biết nó gọi là dâu gì, nhưng mà ăn nó ngon lắm. Chua quá. Chua mà vẫn ngon. Từ đây đến đây là mình có có lẽ là khoảng 20 cây dâu tây. Đó, vì mình rất là thích dâu tây. Bình thường cái dâu tây nhà mình ấy là giống như kiểu, ui, cái quả này đỏ chưa? Wow, quả này là chắc là ăn được rồi đấy. Ngon lắm. Mình thì rất là thích ăn dâu tây. Đó, nên bố mẹ mình mua nhiều mấy cây dâu tây về để trồng ấy. Nhưng mà bình thường thì giống như kiểu một ngày là sẽ có khoảng 2-3 quả hoặc 4 quả. Ngày nào nhiều nhất là có khoảng 6 quả. Nhưng mà như vậy cũng tốt đúng không? Thì giống như kiểu thỉnh thoảng là mình lại có dâu ăn. Còn nếu mà dâu mà kiểu một ngày hay là 2 ngày mà có khoảng 30 quả, 40 quả thì mình không ăn hết. Xong rồi lại phải đợi một khoảng thời gian dài mới có dâu. Đó, thì mình nghĩ dâu organic là kiểu như thế này. Rồi, thế tiếp theo nhé.
Còn đây là mấy cái chậu cây hoa lan, mà chắc là hoa lan thì hết rồi, bây giờ nó chỉ có cỏ thôi hay là như thế nào ấy. Mình không nghĩ là nó ra hoa nữa đâu, của chủ nhà cũ ấy mà. Đó, còn cái chỗ này, chỗ dưới này là cái chỗ mà bố mình bãi cỏ mà không biết sao nó hơi bừa bộn. Bình thường ấy là bọn mèo nó chơi ở đây này. Đó, đôi khi là rình chim ở đây. À, kia kìa, Phi Phi. Đó, con mèo đi chơi, trốn đi chơi đó. Còn cái chỗ này này, mình bình thường ấy thì mọi người hay nói nó giống như kiểu là cái chòi à. Có lẽ nó cũng không hẳn là cái chòi đâu. Nó giống như kiểu là một cái góc để mọi người ngồi ở đó, giống như kiểu là uống nước chơi thôi. Bình thường ấy, nếu mà bố mình mà có kiểu hàng xóm hay là bạn đến ấy thì là họ sẽ ngồi ở ngoài này. Tại vì bình thường là mình làm việc ở trong phòng khách mà, phòng ngủ của mình không làm việc được thì mình ngồi làm việc ở phòng khách. Thì bố mình thường là mời bạn vào trong cái chỗ này. Đây là cái vườn, tiếp theo một phần vườn nữa nhá. Rồi, cái cây này là chắc là cây gì? Ớt à? Mình cũng chả biết nó là cây gì, nhưng mà ở đây thì có rất là nhiều. Cái này là cái gì đấy? Chết rồi, mình quên không hỏi mẹ mình cái này là cái gì? Súp lơ à? Chắc là súp lơ nhỉ? Đó thì nhà mình trồng rất là nhiều mấy cái cây rau ấy. Đó, súp lơ này, coi như là súp lơ đi. Hay là su hào? Không chả biết đâu. Cái này là súp lơ hay là bắp cải? Không biết nữa, cái này này. Đó, rồi cũng có rau cải này. Tại vì ở nhà mình thì không dùng thuốc sâu ấy, thế nên là rau là nó cũng bị sâu ăn nhiều. Bình thường ấy thì mình có một bà bạn của mẹ mình hay đến giúp trồng cây này, xong rồi bắt sâu. Các bà hay đi bắt sâu rồi thả ra ngoài mương ấy. Mương thì nó có một cái bụi rậm thì sâu nó vẫn có thể ăn cỏ ở đó, nó sống được. Vì kiểu họ cũng là Phật tử mà, thì họ không muốn giết con gì. Đó thì họ bắt sâu. Còn ví dụ như ngày nào mà không bắt sâu thì đấy, nó có nhiều thì rau bị sâu ăn nhiều như thế này. Cái này ở đây mẹ mình cũng trồng nhiều quá, bố mẹ mình cũng trồng nhiều quá mà mình không biết là trồng cái gì, không biết là cái gì, quên không hỏi rồi. Chỉ nhớ là ngày trước là trồng nhiều súp lơ thôi, mà cái này nhìn đâu có giống súp lơ nhỉ. Đó, đây cũng có rau cải nữa này. Cái cải này là cải xanh ý. Cải này mà nấu canh với cả gừng thì rất là ngon. Cũng có cả xà lách nữa này. Đó, xà lách này thì ăn salad cũng ngon. Đó. Còn cái cây này là cây gì mình cũng không biết đâu. Chắc là su su hay là gì đấy. Ở cái góc này này thì mọi người có thể nhìn thấy cái nhà mà mình thuê ấy. Nhìn từ bên ngoài nhìn nó cũng to đúng không? Nhưng mà bên trong thì nó cũng đơn giản bình thường thôi. Đó. Cái nhà này mình thuê là bao nhiêu? 12 triệu là khoảng bao nhiêu nhỉ? Cái nhà này mình thuê 12 triệu là nó là có lẽ khoảng 550 đô ấy, một tháng. Đó. Mình nghĩ là nó cũng rẻ. Không phải là quá rẻ mà nói chung là cũng được. Tại vì cái khu mà mình ở ấy thì nó cũng không phải là gần, nó cũng không phải là Đà Lạt. Ở quanh đây thì nó cũng không có cái gì chơi đâu. Ở đây thì kiểu gần chùa ấy, gần chùa, cái chùa mà mẹ mình thường tới để giúp làm việc, làm rau rồi rửa bát hay là gì đấy, thì kiểu giúp nhà chùa ấy. Đấy thì thế mình nghĩ là mình muốn thuê cái nhà mà ở gần chùa thì để tiện mẹ mình đi đến đó mỗi ngày, cũng đi tu ở đó nữa thì nó tiện. Đó. Phi Phi. Còn cái chỗ này này, chỗ này thì bình thường là bố mình sẽ rải thóc ở đây để cho chim xuống ăn. Chim sẻ hay chim bồ câu ấy. Bình thường là bố mình sẽ ngồi ở cái chỗ chòi ở đằng kia. Đó, và rắc thóc cho chim ở đây. Đó, thì ví dụ như bố mình ngồi đó thì trông được là không có con mèo nào chạy ra bắt chim. Đó. Rồi thế tiếp theo nhá. Hình như đây mới là súp lơ à?
Mình cũng chẳng biết cái này là cái gì đâu mọi người ạ. Sao mà nhà mình trồng lắm mấy cái này thế nhở? Nói chung là mình nói thật với mọi người ấy, mình chỉ muốn làm video cho có nội dung để mọi người xem thôi. Chứ mình cũng không biết nhiều về rau củ quả rồi các thứ đâu. Chỉ biết là cái rau mà sau khi nó nhổ lên nó như thế nào, chứ còn mấy cái này mình không biết nó là cái gì. Bắp cải à? Mấy cây này là mấy cây bắp cải mọi người ạ. Bắp cải đúng không? Chắc là bắp cải rồi. Đó, sâu ăn này. Mà cũng không sao đâu, vì mình cũng có nhiều mà. Đó. Ui, sao mà nhiều bắp cải thế? Rồi, đó. Ở nhà mình ý, thì cái hàng rào nó khá là cao. Nhưng mà mình vẫn phải chặn. Ngày trước ý, thì mình chặn vào để cho mèo nó không chạy ra ngoài. Nhưng mà rồi nó vẫn chạy ra ngoài được. Đây là một cái cửa khác. Đấy, nhìn vào phòng khách. Mọi người có thể thấy ở gần nhà ấy thì nó có một cái khoảng đất nhỏ nhỏ mà chạy quanh nhà như thế này này. Bình thường ấy là người ta sẽ trồng cây, trồng hoa kiểu cho nó đẹp ấy. Nhưng mà giống mình nói với mọi người đó, nhà mình là kiểu rất thực tế. Nên là bố mẹ mình cũng lấy một ít cũng trồng một số cái cây ở đây này, mấy cái cây rau để ăn ấy. Vì thật ra mà nói mình cũng không thích hoa lắm đâu. Hoa thì kiểu nhanh tàn thì cũng hơi buồn ấy. Thế nên là mình thích trồng mấy cái loại mà rau ăn được. Đây, ở đây là cũng có 1, 2, 3, 4 mấy cái cây bắp cải này. Đó. Còn cây này là cây hương thảo đúng không? Rất là thơm. Cái cây hương thảo này ở Đà Lạt nó sống tốt lắm. Ở Hội An thì không thể sống được vì quá nóng. Rồi, chắc là mình sẽ dừng cái video này ở đây nhé. Nó cũng dài rồi ấy. Nếu mà mình làm dài quá thì chắc là không bao giờ sửa xong được. Thật ra mà nói thì mình cũng không biết nếu mà mình có thể làm video thường xuyên như ngày trước ấy, nên có lẽ là một năm làm 1, 2 hay là 3, 4 cái video gì đó. Ít ra là để cái kênh nó không chết, đúng không? Nó kiểu nhìn nó không giống như kiểu là bị quên hay là gì đó. Có nhiều lúc thì mình cũng muốn làm video đó, nhưng mà bởi vì mình cũng phải làm việc nhiều ấy. Mà sau khi mình làm việc rồi thì mình cũng muốn nghỉ ngơi một chút. Thì không có nhiều thời gian để làm video đâu. Ngày nghỉ thì mình cũng chỉ muốn nghỉ thôi. Thì đó cũng là lý do mà vì sao cả một năm nay thì mọi người cũng không thấy mình có cái video nào đó. Tất nhiên là mình cũng muốn là có nhiều thời gian để làm rồi, nhưng mà có lẽ một ngày nào đó khi mà mình có nhiều thời gian hơn và cũng chắc là kiểu cũng có nhiều hứng hơn, đỡ phải lo nhiều hơn. Rồi, tóm lại là cảm ơn mọi người đã xem video này và tạm biệt.